Tết Nguyên đán còn gọi là Tết Cả, Tết Ta, Tết âm lịch, Tết cổ truyền hay đơn giản là Tết, là dịp lễ đầu năm mới theo âm lịch của các dân tộc thuộc vùng văn hóa Đông Á, gồm có Trung Quốc, Nhật Bản, Triều Tiên và Việt Nam. Hàng năm, Tết được tổ chức vào ngày mùng 1 hay mùng 1 tháng Giêng âm lịch trên toàn nước Việt Nam và ở một vài nước khác có cộng đồng người Việt sinh sống. Sắm đào và quất ở miền Bắc, miền Trung hay mai ở miền Nam được coi là sự chuẩn bị không thể thiếu trong những ngày giáp Tết. Sau đó, trong những ngày Tết, các gia đình sum họp bên nhau, cùng thăm hỏi người thân, dành những lời chúc mừng tốt đẹp, mừng tuổi và thờ cúng tổ tiên. Tết Nguyên đán là lễ hội truyền thống lớn nhất trong năm của người Việt. Tuy nhiên, không phải ai cũng hiểu rõ nguồn gốc và ý nghĩa của ngày Tết. Sau đây là top 7 sự thật thú vị về Tết Nguyên đán có thể bạn chưa biết. 1. Người Nhật Bản bỏ Tết Nguyên đán. Từ xưa, người dân Nhật đã sử dụng lịch của người Trung Quốc, tức là lịch âm giống như nhiều quốc gia châu Á khác. Từ năm 1844 đến năm 1872, người Nhật tổ chức đón Tết theo lịch Thiên Bảo. Ngày 3 tháng 12 năm 1872 năm Minh Trị thứ 5, chính phủ Nhật Bản quyết định sửa thành ngày 1 tháng 1 năm 1873, năm Minh Trị thứ 6, và từ đó người dân phải điều chỉnh lễ hội đón năm mới của họ theo lịch mới, tức là đón Tết vào ngày 1 tháng 1 hàng năm theo lịch Dương, lịch của người châu Âu. 2. Tết Nguyên đán luôn rơi vào giữa những ngày 21 tháng 1 và 19 tháng 2 dương lịch. Tại Việt Nam trước ngày Tết còn có phong tục như cúng Táo Quân, 23 tháng Chạp âm lịch, và cúng Tất Niên 29 hoặc 30 tháng Chạp âm lịch. Vì Tết tính theo âm lịch nên Tết Nguyên đán của Việt Nam muộn hơn Tết dương lịch, hay Tết Tây. Do quy luật 3 năm nhuận 1 tháng của âm lịch, nên ngày đầu năm của dịp Tết Nguyên đán không bao giờ trước ngày 21 tháng 1 dương lịch, và sau ngày 19 tháng 2 dương lịch mà rơi vào giữa những ngày này. Toàn bộ dịp Tết Nguyên đán hàng năm thường kéo dài trong khoảng 7 đến 8 ngày cuối năm cũ và 7 ngày đầu năm mới, 23 tháng Chạp đến hết ngày 7 tháng Giêng. 3. Từ nguyên của Tết Nguyên đán. Tết Nguyên đán còn gọi là Tết Cả, Tết Ta, Tết âm lịch, Tết cổ truyền hay đơn giản là Tết, là dịp lễ đầu năm âm lịch quan trọng và có ý nghĩa nhất ở Việt Nam. Tết là cách đọc âm Hán Việt của chữ Tiết, nguyên theo chữ Hán có nghĩa là sự khởi đầu hay sơ khai, và đán là buổi sáng sớm, cho nên đọc đúng phiên âm phải là Tết Nguyên đán. 4. Nguồn gốc ra đời. Văn hóa Đông Á thuộc văn minh nông nghiệp lúa nước. Do nhu cầu canh tác nông nghiệp đã phân chia thời gian trong một năm thành 24 tiết khí khác nhau, và ứng với mỗi tiết này có một thời khắc giao thừa, trong đó tiết quan trọng nhất là tiết khởi đầu của một chu kỳ canh tác, gieo trồng, tức là Tết Nguyên đán. Sau này được biết đến là Tết Nguyên đán. Một số nguồn tin cho rằng ngày Tết Nguyên đán có nguồn gốc từ Trung Quốc và được du nhập về Việt Nam trong 1000 năm Bắc thuộc. Nhưng theo sự tích bánh chưng bánh dày thì người Việt đã ăn Tết từ thời vua Hùng, tức là trước cả khoảng thời gian 1000 năm Bắc thuộc. 5. Hai miền Nam Bắc từng đón Tết hai ngày khác nhau. Trước năm 1967, Việt Nam lấy múi giờ Bắc Kinh làm chuẩn cho âm lịch. Ngày 8 tháng 8 năm 1967, Nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ban hành đổi lịch dùng múi giờ GMT7 làm chuẩn ở miền Bắc. Vì thế hai miền Nam Bắc Việt Nam đón Tết Mậu Thân hai ngày khác nhau, miền Bắc ngày 29 tháng 1 trong khi miền Nam thì ngày 30 tháng 1. Từ năm 1976, cả hai miền Nam Bắc mới dùng chung múi giờ GMT7. 6. 11 giai đoạn chính trong Tết. Rằm tháng Chạp ngày 15 tháng Chạp âm lịch. Cúng ông Công ông Táo ngày 23 tháng Chạp âm lịch. Ngày Tất Niên 30 tháng Chạp nếu là năm đủ, hoặc 29 tháng Chạp nếu là năm thiếu. Sắp dọn bàn thờ. Giao thừa. 3 ngày Tân Niên. Sông đất. Xuất hành và hái lộc vào ngày tốt đầu năm. Chúc Tết. Hóa vàng mùng 4 âm lịch. Khai Hạ mùng 6 hoặc 7 âm lịch. 7. Ý tưởng gộp Tết. Những năm gần đây, trên các diễn đàn đã xuất hiện ý tưởng gộp Tết và được bàn tán, tranh luận nhiều. Năm 2005, giáo sư Võ Tòng Xuân đã nêu ra đề xuất nên ăn Tết Ta theo lịch Tây. Ông cho rằng nên nghỉ Tết dương lịch với thời gian như nghỉ Tết âm lịch hiện nay, từ 26 tháng 12 đến 4 tháng 1, và nghỉ Tết âm lịch như nghỉ Tết dương lịch hiện nay, khoảng 2 ngày là đủ. Tất cả các hoạt động chào mừng năm mới, lễ hội truyền thống, vẫn tiếp tục gìn giữ và phát huy. Giáo sư này đã nêu lên những bất lợi của Tết Nguyên đán, rằng nó sẽ làm mất cơ hội nắm bắt ngay thời cơ kinh doanh, giao thương với nước ngoài và mất thời giờ của nông dân lo chăm sóc lúa đông xuân, vụ lúa tiềm năng cao nhất trong năm. Gượng ép thời khóa biểu học tập và thi học kỳ của sinh viên học sinh, làm cho họ mất cả 2 tuần lễ học hành, dân chúng nhậu nhẹt, bài bạc dưới nhiều hình thức, rất tốn kém tiền của và thời gian học tập, tổn hại sức khỏe và tính mạng, và lãng phí ngày làm việc trong khi quốc tế nghỉ Tết Tây. Giáo sư cho rằng Việt Nam nên gộp như vậy để bắt kịp thế giới, học tập theo gương của nước Nhật Bản,
Tết Nhật Bản, thoát khỏi ảnh hưởng của văn hóa Trung Quốc. Vào những ngày đầu năm, vấn đề này lại được báo chí đưa ra bàn luận, với các ý kiến ủng hộ và phản đối trái chiều nhau. Ý kiến cá nhân mình thì phản đối ý tưởng này. Trên đây là 7 điều thú vị về Tết Nguyên đán. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy hay hãy like, share, subscribe và để lại comment để bổ sung thêm những điều thú vị khác.